Cô gái bề ngoài là thiên chi kiêu nữ vạn người ngưỡng mộ, thực chất lại là một kẻ rác rưởi yếu đến mức không tưởng. Chỉ vì lúc cô ấy chào đời, máy kiểm tra thiên phú đột ngột bị hỏng, vô tình phán định cô ấy là thiên tài tuyệt thế. Từ đó về sau, yêu nghiệt và thiên tài đã trở thành biệt danh của cô ấy. Ngụy trang thiết lập nhân vật suốt 18 năm, cuối cùng cũng có kẻ vì muốn thượng vị mà kéo cô ấy lên võ đài đấm một phát bay màu. Chỉ đúng một chiêu này, cô ấy đã ngã xuống rồi. Thật sự ngã xuống như vậy sao? Cô ta không phải là siêu cấp thiên tài sao? Mà nói mới nhớ, các người có ai từng thật sự thấy cô ta ra tay chưa? Và lúc này, đàm phu đến từ Lan Tâm đã trọng sinh vào cơ thể cô gái này. Thế giới này phân chia dị năng giả và người bình thường. Nguyên chủ cũng tên là Đàm Phu, là học sinh lớp 12 trường trung học Thanh Đàn. Đàm Phu sau khi tiếp nhận ký ức của nguyên chủ, nhìn tình hình trước mắt, vẻ mặt tràn đầy sự tuyệt vọng. Quy định của trường học, trừ khi nhận thua, nếu không thì không thể xuống khỏi võ đài. Dựa theo lực tay của người đối diện khi ra chiêu, bản thân không thể nào sống sót nổi. Phải làm sao đây? Chẳng lẽ chỉ có thể trơ mắt nhìn mình bị đánh hiệu sao? Đàm Phu trong lòng lo lắng tột độ, nhưng thần thái vẫn tỏ ra bất động thanh sắc. Nhưng cô không biết rằng, cô càng căng thẳng, áp lực mang đến cho người khác càng mạnh mẽ. Người phía dưới võ đài nhìn thấy cảnh này, sự nghi ngờ vốn dĩ vừa nảy sinh trong lòng, cứ thế mà bị đè nén xuống. Ánh mắt đắc ý của Lâm Mai bỗng khựng lại. Tiếng cười nhạo tại hiện trường cũng dần biến mất. Đống đất đá ném vào người cô ấy mà cô ấy vẫn bình an vô sự. Hơn nữa, người bị tấn công vẫn đứng yên tại chỗ nhìn cô ta, giống như đang âm thầm nói cho cô ta thấy, ta đứng ngay đây mà người cũng chẳng thể làm ta tổn thương mảy may. Đúng là khiêu khích trắng trợn. Xem thường tôi có phải không? Để tôi xem thử, cô còn có thể né được lần này nữa không? Vốn dĩ tôi cứ tưởng cũng giống như đám phế vật da vẻ làm màu trước đây, không có gì khác biệt. Nhưng giờ xem ra, cô cũng có chút bản lĩnh đấy. Nếu cô đã không sao, vậy thì tôi không cần nương tay nữa rồi. Thôi xong đời rồi. Phát hiện sinh mệnh ký chủ đã về không? Mở chế độ phòng hộ. Theo sau sự xuất hiện của luồng hàn quang, một luồng lam quang chí mạng bay thẳng về phía Lâm Mai. Đồng tử của cô ta co rụt lại kinh hãi. Chiến thắng tôi thì cô sẽ là hạng nhất Thanh Đàn. Đây chính là thực lực thật sự của thiên chi kiêu nữ sao? Dừng tay lại đi. Bạn học Đàm Phu. Mối nguy hiểm đã được loại bỏ. Cảm ứng thấy ký chủ bị thương nặng, đã loại bỏ cảm giác đau đớn. Mời ký chủ lập tức đến phòng y tế của trường để điều trị. Cảm ơn thầy. Ánh mắt của Đàm Phu thản nhiên lướt qua người đàn ông vừa ngăn cản đòn tấn công nhắm vào Lâm Mai. Cô vô cảm bước qua người ông ta rồi xuống võ đài. Đỉnh thật đấy, cô ấy đến cả Yến lão sư cũng chẳng coi ra gì. Đó là người mà nhà trường vì kỳ thi quan trọng mà đặc biệt thuê từ thành phố lớn. Giảng viên cao cấp được mời về đấy. Đến cả hiệu trưởng cũng phải nể mặt vài phần. Vậy mà cô ấy chẳng thèm nể mặt chút nào. Đây đâu phải là công chúa, đây là nữ vương rồi. Hạng nhất của trung học Thanh Đàn đúng là danh bất hư truyền. Đàm Phu bề ngoài là thiên chi kiêu nữ vạn người ngưỡng mộ, thực chất lại là một kẻ rác rưởi. Chỉ vì lúc chào đời, máy kiểm tra thiên phú đột ngột bị hỏng, vô tình phán định cô là thiên tài tuyệt thế. Từ đó về sau, yêu nghiệt và thiên tài đã trở thành biệt danh của cô. Cô đã ngụy trang thiết lập nhân vật suốt 18 năm, cuối cùng cũng có kẻ vì muốn thượng vị mà kéo cô lên đài. Ngay lúc sắp hẹo, hệ thống xuất hiện đã cứu mạng cô. Nguy hiểm thật, nếu bị vạch chân mình là phế sai. Em là mình sẽ bị nước bọt của đám người đó dìm chết mất. Hệ thống, ngươi có đó không? Ký chủ có chuyện gì thế? À, mình thật sự có hắc rồi này. Tốt quá, hôm nay nếu không nhờ có ngươi, chắc tớ bị đánh thành tàn phế mất. Xin ký chủ đừng vội kích động. Mê mông, vừa nãy để cứu cậu, năng lượng hệ thống đã cạn kiệt. Vì sự an toàn của bản thân cậu, hãy nhanh chóng bổ sung năng lượng. Năng lượng sao? Vậy cần thứ gì mới có thể bổ sung năng lượng cho ngươi?
Phát hiện trong phòng y tế có vật thể phù hợp với yêu cầu. Bạn học này, em cần giúp đỡ gì không? Em muốn nó. Đây là phần thưởng cho top 3 kỳ thi thử của trường. Nếu em muốn lấy nó thì trong kỳ thi thử lần 1 lọt vào top 3 là được. Đàm Phu vẫn giữ vẻ mặt vô cảm. Thực ra cô rất muốn nũng nịu với cô y tế một chút. Nhưng cơ thể này, theo bản năng không cho phép bản thân lộ ra bất kỳ biểu cảm nào làm hỏng chất ngầu. Đi tranh top 3 với đám dị năng sinh đó sao? Sợ là chưa kịp gì đã bị một trường vỗ bay màu rồi. Tiểu thống, không lấy có được không? Ký chủ à, nếu năng lượng của người ta không hồi phục, hai đứa mình chỉ cần bị chặn nhẹ một cái là đăng xuất luôn đấy. Có thể mua dịch phục hồi sơ cấp ở đâu nữa không? Trại huấn luyện chính thức có đấy. Chỉ cần tên của cậu có trên bảng xếp hạng, cậu có thể nhận dịch phục hồi theo thứ hạng của mình. Nếu bây giờ cậu đang cần gấp, có thể thử đi đánh bảng xếp hạng. Hệ thống, với năng lực hiện tại của chúng ta mà đi đánh bảng, liệu có thành công nổi không? Tuyệt đối không thể nào. Đàm Phu bất lực thở dài một tiếng, uống viên thuốc trị thương lấy từ chỗ cô y tế. Kỳ thi đại học đã cận kề. Các em đều đang rất nôn nóng, muốn tìm người so tài để nâng cao thực lực. Điều này không sai, nhưng các em phải hiểu rõ thực lực của chính mình. Đừng có không biết trời cao đất dày mà đi thách thức thiên tài. Thầy đang nói gì thì trong lòng các em tự hiểu rõ. Mặc dù thầy giáo không nói rõ là ai, nhưng trong lòng các bạn học đều hiểu như gương. Ý tứ trong lời nói của giáo viên chủ nhiệm chỉ có một: đừng có đi tìm xui xẻo với Đàm Phu. Đàm Phu hóa ra lại đáng sợ đến thế sao? Còn những bạn học có thực lực tương đối mạnh, khi so tài cố gắng đừng ra tay nặng như thế. Hãy để lại cho những bạn học yếu hơn một con đường sống. Những học sinh bình thường hít vào một hơi khí lạnh, đồng loạt quay đầu lại nhìn về phía thiếu nữ không có chút biểu cảm nào. Thầy nói đúng lắm. Đám học bá các người, nếu còn dám bắt nạt kẻ yếu như tôi để quyết đấu, tôi sẽ đi mách thầy giáo là các người bắt nạt kẻ yếu. Hả? Hình như có gì đó không đúng lắm. Hả? Hóa ra người có thực lực mạnh lại là mình sao? Không, em không có, em không phải. Thầy ơi, thầy hại em rồi. Thầy nói như vậy, em là sau tiết học này, cả trường trung học Thanh Đàn đều sẽ đồn ầm lên. Nghe nói gì chưa? Cái bạn Đàm nào đó ở lớp 1 đến thầy giáo cũng nói là cô ấy rất lợi hại đấy. Tại sao lại phải làm khó một kẻ yếu như vậy chứ? Vì sự bảo vệ danh tiếng ảo mà thầy giáo vừa dành cho mình, Đàm Phu phẫn uất đến cực độ, đôi mắt đầy giận dữ trợn trừng thật to. Hy vọng giáo viên chủ nhiệm có thể thấy được sự tức giận của mình, nhưng giáo viên chủ nhiệm hoàn toàn không nhận ra, vẫn tiếp tục giảng bài. Đàm Phu, em đi theo cô. Tan học tháng 7. Cô gái bề ngoài là thiên tri kiêu nữ vạn người ngưỡng mộ, thực chất lại là một kẻ rác rưởi yếu đến mức không tưởng. Vì giữ hình tượng mà cô đơn độc suốt 18 năm. Kỳ thi đại học sắp đến, cô giáo cuối cùng cũng không nhịn được mà gọi cô vào văn phòng. Nhìn cô học trò luôn lạnh lùng như băng tuyết này, Lý lão sư vừa tán thưởng lại vừa có chút giận. Tán thưởng là vì em ấy chỉ dùng một chiêu đã đánh bại học sinh ưu tú của lớp 2, còn ép giáo viên quan sát phải 6 phạm quy định để ra tay cứu người. Giận là vì em ấy cứ luôn bỏ tiết thực chiến. Đàm Phu à, cho dù em là thiên tài, không thể đối đầu với bọn họ, thì em cũng không được vô cớ trốn học đâu nhé. Em có dám đi học không chứ? Em sợ bị bọn họ đấm một phát bẹt dí luôn ấy. Từ khi thầy giáo đặc biệt chuyển sang lớp 2, lớp bọn họ đã liên tục đứng đầu bảng mấy tháng nay rồi. Bây giờ em đã thắng người của lớp họ. Đây là phần thưởng dành cho em. Phía hiệu trưởng bảo cô hỏi em một chút, em muốn chuyển sang lớp 2 hay là ở lại lớp 1? Lớp 1 nhưng tài nguyên của lớp 2 rõ ràng là phù hợp với sự phát triển của em hơn. Không cần nhắc một chút sao? Hạng nhất không xứng. Ý của cô ấy là dù ở đâu, cô ấy vẫn là hạng nhất của Thanh Đàn. Lớp 2 không xứng. Thật là ngông cuồng, thưa cô. Biểu cảm này là sao ạ? Chẳng phải cô nói lớp 2 xưng vương mấy tháng rồi sao? Loại rác rưởi như em, sao mà xứng vào lớp 2 được chứ? Tôi nghe nói dịch phục hồi của Lâm Mai đã đưa cho cô rồi.
Thì đã sao? Không sao cả. Tôi nghe thầy giáo nói cô chắc chắn sẽ chuyển sang lớp 2. Chỉ cần cô trả lại dịch phục hồi cho cô ấy, sau này chúng tôi sẽ không làm khó cô nữa. Thấy thế nào? Chỉ vì tôi là kẻ yếu nên bắt tôi phải nhường sao? Hệ thống, ngươi có đánh thắng được bọn họ không? Được chứ? Cút, không đưa. Vậy thì đừng trách chúng tôi ra tay cướp. Tự dưng mình cảm thấy bản thân lợi hại quá đi. Hay là mình thật sự là thiên tài nhỉ? Cậu đoán giả đoán non cái gì, mơ mộng hão huyền à? Năng lượng của chúng ta không đủ nữa rồi. Giờ mà không chạy là đợi bọn họ giá băng xong rồi tác động vật lý cậu à? Hệ thống, ngươi cũng yếu xỉu quá đi. Tớ là dị năng của cậu đấy. Tớ có bèo nhèo thì cũng liên quan trực tiếp đến cậu thôi. Chẳng phải đã cho ngươi nạp năng lượng rồi sao? Chút dịch phục hồi sơ cấp ít ỏi đó của cậu còn chẳng đủ cho người ta dính kẽ răng nữa. Hừ. Ngày hôm sau bệnh viện thông báo dịch phục hồi giá 10 vạn một lọ. Nghĩ đến số dư 3.122 tệ của mình, Đàm Phu dứt khoát bỏ cuộc, quay người đi đến trại huấn luyện. Cô vừa đi khỏi, xe cấp cứu đã chở 10 mấy tượng băng đến bệnh viện. Tốt nhất là cầu nguyện cho đám học trò của tôi không sao, nếu không tôi sẽ bắt Đàm Phu phải trả giá. Lớp con người Ý Đông hiếp yếu, bây giờ thành ra thế này cũng là tự làm tự chịu thôi. Bất kể là vì lý do gì, bây giờ học sinh của tôi đang gặp nguy hiểm. Chẳng lẽ em ta không nên cho tôi một lời giải thích sao? Yên tâm đi, không sao đâu. Về nhà nhớ dặn học sinh của các ông đừng có dại mà đi chọc vào dị năng giả hệ băng giá cực hạn. Cũng may là người ta chỉ trừng phạt nhẹ một chút thôi. Nếu không thì bọn họ bay màu lúc nào cũng không biết đâu, mê mơ. Cái gì ông nói những khối băng đó là băng giá cực hạn sao? Đó chẳng phải là sự tồn tại đỉnh cao nhất của hệ tự nhiên sao? 1 triệu người mới có một thiên tài như vậy. Các ông có quen biết vị dị năng giả cực hạn đó không? Không quen. Chúng tôi chỉ là bị 2 chữ cực hạn làm cho hú hồn thôi. Hai giáo viên cười cười không nói gì, trong lòng hận không thể phi nước đại, về báo tin vui này cho hiệu trưởng ngay lập tức. Trường thanh đàn của họ sắp có thủ khoa rồi. Quy tắc đánh bảng: chọn đối thủ trên bảng để thách đấu. Chiến thắng sẽ nhận được thứ hạng của đối phương, và mỗi tuần nhận được một lọ dịch phục hồi. Thất bại thì phải trả cho đối phương 1.000. Thua là phải nộp phạt sao? Cái này hồ quá đi mất. Ký chủ ơi, cậu đọc thiếu rồi, có phần không tốn tích điểm mà. Thách đấu với tuyển thủ trên bảng xếp hạng, thua là phải nộp 3 vạn đấy. Cái gì cơ? Mê mơ. Ký chủ mau lên lầu đi. Nhanh lên, ngụy trang làm thiên tài tuyệt thế suốt 18 năm. Trên võ đài bị đấm một phát thấy luôn tổ tiên rồi xuyên không. Kẻ thức tỉnh hệ thống, cứ ngỡ sẽ nghịch thiên cải mệnh, ai ngờ hệ thống không có năng lượng thì cũng như phế vật, chỉ đánh đâm lao phải theo lao vào trại huấn luyện thử vận may. Nhanh lên, mau lên lầu đi. Hả? Trên đó có dịch phục hồi sao? Không phải dịch phục hồi, nhưng về bản chất thì cũng giống nhau thôi. Mau, năng lượng nồng đậm quá đi. Ký chủ, chính là viên gạch lát sàn màu đen này. Bên trong có siêu nhiều năng lượng luôn. Chúng ta chỉ cần hút vài ngụm là không sợ bị đánh nữa rồi. Nếu không trụ vững được nửa tiếng thì phải nộp 10 vạn đấy. Xác chết, tin tớ đi. Nhìn những viên gạch trống không, trong lòng Đàm Phu toát mồ hôi lạnh. Thử thách đơn giản thế này mà đến 3 phút cũng không trụ nổi sao? Người của các trường khác bèo nhèo vậy à? Những bạn học vừa rồi không trụ nổi nghe thấy lời này, lửa giận tức thì bốc lên ngùn ngụt. Cô còn chưa lên đó thì sao biết không khó chứ? Tuần trước tôi đã tới đây rồi, lần này là tới để phá kỷ lục đấy. Vòng tiếp theo sắp bắt đầu rồi, ai tham gia thì mau chóng đăng ký. Đàm Phu liếc nhìn đám học sinh trường số 2 đang có vẻ mặt không mấy thân thiện. Trường trung học Thanh Đàn, Đàm Phu. Hóa ra là người của trường trung học phổ thông bình thường, hằng chi mà chẳng có chút lễ phép nào cả. Lễ phép là dành cho người xứng đáng với nó, chứ không phải dành cho hạng bại loại chưa từng được giáo dục về đạo đức. Hừ, tôi chống mắt lên xem cô sẽ xuống đài thảm hại như thế nào. Hệ thống, người có chắc là ổn không đấy?
Đây là 10 vạn tệ đó. Nếu thất bại thì chúng ta phải đi bán thận mất thôi. Người ta bảo đảm tuyệt đối không để ký chủ phải đi bán thận đâu. Trong gạch đá có 2 loại năng lượng. Một loại ôn hòa sẽ giúp các bạn tăng tốc độ tu luyện. Loại còn lại thì cuồng bạo, sẽ liên tục va đập vào cơ thể các bạn. Nếu trụ không nổi thì hãy kịp thời giơ tay ra hiệu. Không có gì quan trọng bằng mạng sống cả. Có thể cho em mượn một quyển sách không? Em sợ lát nữa sẽ buồn chán. Đúng là biết làm màu thật đấy. Bắt đầu. Cái đứa ở trường bình thường kia chắc chắn là bị dọa cho ngốc luôn rồi. Hệ thống sau khi chặn cảm giác đau của đàm phu thì bắt đầu điên cuồng hấp thụ năng lượng từ viên gạch. Thật không dễ dàng gì. Cuối cùng cũng được ăn cơm rồi. Ê, tớ hút lấy hút để nào. Đàm phu thấy nó hút hăng say như vậy, trong lòng cảm thấy vô cùng an ủi, không làm phiền nó nữa mà tiếp tục đọc tiểu thuyết. Thế là mọi người liền nhìn thấy một thiếu nữ đứng giữa đám đông, thần thái tự nhiên thong thả đọc sách. Giữa sự ồn ào náo nhiệt này, cô ấy dường như đang sống ở một thế giới khác vậy. Cái tên đàm phu này hình như đã nghe thấy ở đâu rồi thì phải. Đại sư huynh nói đúng đấy. Anh nói vậy em cũng thấy hơi quen tai. Em nhớ ra rồi. Chính là thiên tài hạng nhất huyền thoại của chúng đó. Hèn gì mà kiêu căng như thế. Người ta có vốn liếng để kiêu căng mà. Trời à, cuối cùng cũng thấy được người thật rồi. Hệ thống, người hút đến đâu rồi? Ký chủ ơi, giờ người ta thấy hạnh phúc quá đi mê mông. Sao mình có cảm giác như nó đang bị phê năng lượng thế nhỉ? Nó hút có phải năng lượng chính đạo không vậy? Dù sao mình cũng là thiên tri kiêu tử của trường trọng điểm. Sao có thể thua kém một đứa ở trường bình thường được chứ? Mình không thể thua được. Đây chính là thực lực của học sinh trường trọng điểm sao? Nếu không phải mình có hack thì mình cũng xuống đài từ lâu rồi. Thôi xong. Cảm giác như cái máy xúc đang vẫy gọi mình đi làm công nhân rồi. Đây chính là thực lực của cô ấy sao? Từ đầu đến cuối không thấy một chút dao động cảm xúc nào. Cho hỏi là kết thúc rồi sao? Cho hỏi có thể ở lại qua đêm không? Năng lượng cuồng bạo của trại huấn luyện hạ gục tất cả mọi người. Còn đàm phu thì, cho hỏi có thể ở lại qua đêm không? Chờ đã, có chuyện gì? Cô tưởng cô rất lợi hại sao? Chu phụ hạng nhất trường số 2 chính là anh trai tôi. Cô đừng tưởng thắng được tôi là có thể kiêu ngạo. Anh trai tôi lợi hại gấp cô 100 lần đấy. Thế à? Cô ấy đẹp quá. Nếu cô gặp anh trai tôi trong kỳ thi thì nhất định phải cẩn thận đấy. Bây giờ mình đã mạnh đến mức có thể lên võ đài đánh với hạng nhất trường số 2 rồi sao? Ký chủ à, chúng ta chỉ là rác rưởi trong đám rác rưởi thôi. Cậu không quên việc chiêu cuối của chúng ta chỉ có thể dùng để làm bia đỡ đạn thôi sao? Theo tình hình này mà nói, ký chủ yếu siêu hà. Nghe tên nhóc kia nói thì anh trai nó chắc là lợi hại lắm. Không giống đám người ở trường Thanh Đàn, những kẻ mà cậu có thể đóng băng dễ dàng đâu. Mặc dù cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng vì thiếu hiểu biết về thế giới này nên đàm phu đương nhiên là tin vào lời của hệ thống. Tớ biết rồi. Trước khi chưa mạnh lên, chúng ta nhất định phải ẩn mình cho kỹ. Chỉ cần gặp kẻ nào đánh không lại thì nhất định phải chạy thật xa. Cũng may là có người nhắc nhở. Nếu không là tớ sắp bay bổng rồi đấy. Còn việc ngày đầu tiên bị kéo lên võ đài, một người một thống tự động hiểu rằng giáo viên quan sát ra tay là để bảo vệ cô. Còn giáo viên chủ nhiệm nghe đồn thổi nên đã hiểu sai. Xem ra Lâm Mai chỉ muốn lấy lại thứ thuộc về mình thôi. Mình vẫn phải tìm cách kiếm cái khác trả lại cho người ta. Đàm phu, em bị bệnh sao? Dạ không ạ, vậy sao em không đến trường? Em xin lỗi cô, mấy ngày nay em ở trại huấn luyện. Cô ấy không phải là nghe được sự thật từ giáo viên khác.
nên muốn mình trả lại dịch phục hồi đó chứ. Tôi nhớ là chỉ cần lọt vào bảng top 100, mỗi tuần sẽ được thưởng một lọ dịch phục hồi. Thả lòng chút đi. Bảng xếp hạng này đối với em chắc không khó đâu. Cô ấy của Nhiên là đang ẩn ý nhắc nhở mình. Trả lại dịch phục hồi mà. Cô yên tâm ạ. Em sẽ mang dịch phục hồi về. Béo à. Ký chủ của người sắp phải đi bán thận rồi đây. Ký chủ đừng lo. Bảng top 100 của trại huấn luyện dễ đánh lắm. Nó là cái bảng yếu nhất trong trại huấn luyện này rồi. Những người trên bảng này có khi còn yếu hơn cả người của trường Thanh Đàn nữa ấy chứ. Thật không? Thật mà. Tôi đã tra trên mạng kỹ lắm rồi. Nếu không có người thách đấu mới. Thì hạng 5 của tháng này vẫn là bạn học Mộc Lâm. Có bạn nào muốn thách đấu không? Tôi muốn thách đấu. Hệ thống, tại sao chúng ta phải đi thách đấu cái gã vừa xếp hạng 5 lận đấy? Ngươi chê tớ chưa đủ hẹo nhanh hay sao? Bọn họ nói bậy đấy. Hạng 5 rõ ràng tên là tín ngưỡng mà. Cái gã tên Mộc Lâm đó, tớ hoàn toàn không thấy tên hắn trên bảng xếp hạng luôn. Vậy cái hạng 5 mà bọn họ hô hào là gì? Có lẽ hắn là người thách đấu thứ 5 chăng? Mời người thách đấu lên đài. Mộc Lâm vừa mới trải qua một trận chiến gian khổ như vậy mà cô ta đã nôn nóng muốn đấu trận thứ 2 với hắn rồi. Chẳng phải là nhắm vào việc hắn cần thời gian hồi sức nên mới tới thách đấu. Xem ra có vài người vẫn còn biết giữ thể diện đấy. Bị tôi nói chúng tim đen như vậy nên không còn mặt mũi nào thách đấu nữa, mà ngoan ngoãn rút đầu về rồi. Người dẫn chương trình còn không mau công bố đi. Hạng 5 của tháng này vẫn là một học trưởng. Người thách đấu có muốn từ bỏ thách đấu không? Tôi đang đợi anh ta hồi phục. Đúng là làm trò cười cho thiên hạ. Bạn học Trương Nhất, cậu có biết đối thủ lát nữa của Mộc Lâm là ai? Chẳng qua chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt, có chút nhan sắc mà thôi. Cậu không sợ cô ta thắng Mộc Lâm sao? Làm sao cô ta thắng nổi chứ? Cô ta chỉ muốn quyến rũ một học trưởng thôi. Chủ đài của chúng ta đã hồi phục xong. Mời người thách đấu lên đài. Hệ thống của nhà người ta điểm danh nhận quà xịn sò lắm. Hệ thống của Đàm Phu thì bảo chủ nhân mình yếu siêu. Hai đứa mình chỉ cần bị chạm nhẹ là hẹo luôn. Giờ không chạy là đợi bọn họ đánh cho à? Hệ thống, ngươi chắc chắn là không có vấn đề gì chứ? Ký chủ phải có niềm tin vào thực lực của mình chứ. Tớ thì có thực lực gì? Chỉ là một con gà công nghiệp thôi. Xin lỗi, tôi không có thời gian chơi đùa với anh, nên ngoan ngoãn xuống đài đi. Đây là từ bỏ việc vùng vẫy rồi sao? Cô ta gian lận, cô ta nhất định là gian lận. Tại sao lại có trọng tài xuất hiện chứ? Trận đấu của dị năng sinh không thể xuất hiện trọng tài. Trừ khi cô ấy không còn là dị năng sinh nữa, mà đã là một dị năng giả thực thụ rồi. Trong số thí sinh thi đại học năm nay hóa ra lại có dị năng giả. Nhìn đối thủ vừa được người ta cứu xuống. Vốn dĩ chỉ bán tín bán nghi lời của hệ thống, bây giờ thì cô hoàn toàn tin tưởng rồi. Hiện tại hắn đã bị hóa giải 99%. Người này của Nhiên không có tên trong bảng xếp hạng 100. Người trong top 100 làm sao có thể yếu như thế này được? Chắc bây giờ mình cũng có thể sánh ngang với các học sinh. Dị năng khác rồi nhỉ? Ký chủ, chúng ta chẳng qua chỉ vừa đánh bại một tên cà mờ thuộc hệ thủy mà thôi. Đừng có vừa mới thắng đã nghĩ mình đuổi kịp người khác rồi chứ. Sở dĩ chúng ta thắng được người ta là bởi vì chúng ta thuộc hệ băng, vừa khéo khắc chế được hệ thủy của hắn. Nhưng dù vậy thì chúng ta vẫn là người thắng mà. Chuyện này chẳng phải chứng minh là chúng ta vẫn có hy vọng đạt thành tích tốt trong kỳ thi sao? Tiểu thống, trình độ trung bình của học sinh dị năng hiện giờ là gì? Theo như ta được biết, trình độ trung bình của học sinh dị năng hiện nay phải là chính là những người đã sở hữu, khai phá ra tố chất của riêng mình. Còn cái người mà cậu vừa đánh bại ấy, hắn ta căn bản không hề có tố chất.
Vậy kẻ mà tớ vừa đánh bại, chẳng lẽ lại là một đứa còn gà mờ hơn cả chúng ta sao? Đúng là đồ gà mờ. Thật là ngầu. Chúc mừng người thách đấu của chúng ta đã thành công chiếm được vị trí thứ 5. Hiện tại, còn ai muốn thách đấu vị tân chủ nhân võ đài này không? Ép đến mức trọng tài cũng phải ra tay luôn rồi. Ai mà còn dám lên thách đấu cô ta nữa chứ? Vậy thì xin chúc mừng người thách đấu sẽ nhận được 2 lọ phần thưởng đặc biệt hàng tuần của trại huấn luyện. Dịch phục hồi. Chuyện này là sao nữa đây? Sao thắng một đứa còn gà mờ hơn mình mà cũng được nhận dịch phục hồi vậy? Chẳng lẽ đây là hoạt động xóa đói giảm nghèo à? Con gái hạng năm này là thế nào nữa? Ký chủ, về cái trại huấn luyện này, có người nói ngoài bảng xếp hạng 100 của các trường danh tiếng thì còn một bảng khác do địa phương tự lập ra. Cái bảng đó rất dễ leo hạng, thường là nơi để các học sinh dị năng nghèo vượt khó đến để kiếm chút lợi lộc vào cuối tháng. Như vậy thì tốt quá rồi còn gì. Chưa đầy 15 phút sau, tin tức về trận đấu hôm nay đã truyền đến khắp các trường học. Yến lão sư, chắc ngài đã sớm biết trình độ của em ấy rồi nhỉ? Chỉ là ngoài ý muốn thôi, tôi cũng không ngờ tới ở một nơi nhỏ bé như thế này lại có thể xuất hiện một thiên tài như vậy. Dị năng giả ở cấp độ này, dù ở thành phố lớn cũng là nhân tài được săn đón. Nếu có thể thuận lợi trưởng thành, chắc chắn sẽ là một cường giả đủ sức bảo vệ cả một phương. Lão lộ giấu kỹ quá đấy. Ủa, mình tham gia cái nhóm này từ bao giờ vậy? Là của ta làm đấy. Ngươi tham gia cái nhóm này làm gì? Để cập nhật thêm các kiến thức cho kỳ thi đại học thôi. Kỹ năng giao tiếp xã hội của ký chủ kém quá. Nếu kỳ thi đại học đột nhiên có tin hành lang gì đó, ký chủ sẽ bị chẳng biết gì luôn. Nên ta mới lẻn vào đó xem thử tình hình. Tiểu thống à, có được ngươi đúng là phúc khí của tớ mà. Thực ra nhóm này chủ yếu là để hệ thống tra cứu tài liệu, vì sự hiểu biết về thế giới này của hắn gần như bằng không. Cho nên hắn thường xuyên đăng đủ loại thắc mắc vào trong nhóm. Hệ thống, sao ngươi lại có thể điều khiển được điện thoại vậy?